và người Nghệ An đậm đà, đằm thắm, với cảnh, với tình trong mỗi khúc dân ca. Và những làn điệu dân ca xứ Nghệ sâu lắng này đang trong quá trình đề cử là di sản văn hóa của nhân loại, cần được bảo tồn. Tâm hồn và tình người trong bức tranh thiên nhiên hữu tình xứ Nghệ luôn gợi niềm cảm hứng thi ca, luôn mời gọi những bước chân du khách và những nhà đầu tư. Mảnh đất Nghệ An non xanh nước biếc như tranh họa đồ, từ Thành Vinh sâu lắng lên Đại Ngàn non cao, rừng nguyên sinh phủ mát, gió núi mây ngàn, hay về với hương biển mặn mòi xứ Nghệ. Bạn sẽ nhớ mãi về một miền duyên hải miền Trung đang cất cánh, vươn tới những ước mơ xa. Sau đây, xin mời chị Minh Hạnh tiếp tục đồng hành giới thiệu cùng chúng ta. Đoàn hành hương chúng tôi đang đi qua tỉnh Nghệ An. Tỉnh Nghệ An với diện tích 16.371 km², dân số 2.858 người, với tỉnh lỵ là thành phố Vinh, các huyện, thị xã Cửa Lò và 17 huyện gồm có Diễn Châu, Quỳnh Lưu, Yên Thành, Đô Lương, Nghi Lộc, Hưng Nguyên, Nam Đàn, Thanh Chương, Tân Kỳ, Anh Sơn, Con Cuông, Nghĩa Đàn, Quỳ Hợp, Quỳ Châu, Quế Phong, Tương Dương và Kỳ Sơn. Dân tộc sống trên đất Nghệ An gồm có dân tộc Kinh, dân tộc Khơ Mú, Ơ Đu, Thổ, Sán Dìu, Hơ Mông và một số các dân tộc khác. Là một tỉnh lớn nằm ở phía Bắc Trung Bộ, phía Bắc giáp Thanh Hóa, phía Đông giáp Biển Đông, phía Tây giáp Lào, phía Nam giáp với tỉnh Hà Tĩnh. Địa hình của tỉnh Nghệ An bao gồm núi, đồi và thung lũng, với độ dốc thoải dần từ Tây Bắc xuống Đông Nam và hệ thống sông ngòi dày đặc. Tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn chạy qua tỉnh dài 94 km, bờ biển dài 82 km. Trong đó, Cửa Lò là cảng biển quan trọng của miền Trung. Giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy và đường hàng không đều rất thuận lợi. Nghệ An là tỉnh nằm ở trong vùng chuyển tiếp khí hậu, nên vừa mang tính đông lạnh của khí hậu miền Bắc, vừa mang tính nắng nóng của khí hậu miền Nam. Nhiệt độ trung bình hàng năm từ 23 đến 24 độ C. Đoàn hành hương chúng tôi đưa quý khách qua cầu Bến Thủy. Chiếc cầu đã đi vào thơ ca và lịch sử. Xưa kia khách chở qua sông Lam, bây giờ đã có cầu Bến Thủy bắc ngang đôi bờ. Ai vô Nghệ Tĩnh thì vô, qua cầu Bến Thủy tới thành đô Quan Hoàng Mười. Đến với Hà Tĩnh, vùng đất hữu tình, địa linh, nhân kiệt, bạn sẽ được tận mắt ngắm nhìn 99 đỉnh non hồng huyền thoại soi bóng dòng la, dạt vào giọng đò đưa. Dẫu chỉ một lần thôi chạm gõ quê thơ, bạn sẽ càng thưởng thức hơn với những trang kiều dâu bể, với khúc tình yêu man mác hoa tiên và mỗi làn điệu ca trù thắm tượng từng người cùng kế khách làm cây thông tháp reo nơi đất đá treo leo. Nơi đây, mỗi tên đất, tên người, mỗi ngọn núi, dòng sông cũng đều ngời lên những chiến công trong những trang sử hào hùng của quê hương dân tộc. Để phần nào ghi lại những ánh hào quang của quá khứ và nhịp đời sôi động hôm nay, mời anh về Hà Tĩnh, đi dọc đường Cái Quan, vào tận đèo ngang rồi vòng lên Chu Lệ, trên đường xuôi xuống bề ghé Đức Thọ Hương Sơn, Can Lộc vào Cầm Xuyên, Thạch Hà ra Hồng Lĩnh.
nhớ lại ngày đánh mì ta ngược về khe sao, nghe bạch đàn xôn xao truyền ngã ba đồng lô. Giới thiệu sơ lược về di tích đền ông Hoàng Mười, tên chữ là Mỏ Hạc Linh Từ. Ngôi đền linh thiêng ở thế đắc địa trên đầu mỏ con hạc khổng lồ, được tạo bởi dòng chảy của sông Mộc, sông Vĩnh tại làng Xuân Am, xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An. Đền xây dựng từ thời Hậu Lê vào năm 1634, trùng tu tôn tạo lại vào năm 1995, nằm cách thành phố Vinh 5 km về hướng Nam. Đền thờ đạo mẫu tứ phủ Việt Nam và các vị phúc thần. Ông Hoàng Mười là một vị trong hệ thống đó, nhưng lại là vị được thờ chính, vì theo quan niệm của đạo mẫu thì ông Hoàng Mười quê ở vùng này. Theo công tích được ghi tại đền Linh Từ Mỏ Hạc là nơi phụng thờ hoàng thập đời đời anh linh. Ông Hoàng Mười được tôn là Đức Thánh Minh vì có tài đánh giặc, tài chính trị, vừa là nhà thơ vừa là nhà nghiên cứu, vừa tài hoa vừa nghĩa tình, và hay ban phát phúc lộc cho dân lành. Đền đã được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa vào năm 2002. Ngay đường mình rẽ vào đây luôn. Ở đâu đường à? Cứ rẽ ra người ta đây rồi em đưa đi. Giá bình dân thôi. Thì mình ăn cơm như có. Xin mời anh Xuân Bắc tiếp tục giới thiệu những phong tục tập quán của các địa danh. Mỏ Hạc Linh Từ, còn gọi là đền ông Hoàng Mười, ở làng Xuân Am, xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, nổi tiếng linh thiêng. Hàng năm, ngôi đền có 2 kỳ lễ hội lớn là rằm tháng 3 âm lịch, lễ hội khai điểm, và lễ hội Giỗ Quan Hoàng Mười, mùng 10 tháng 10 âm lịch. Với nội dung lễ hội phong phú hấp dẫn, có tiếp thu và phát triển các tinh hoa lễ cổ truyền, kết hợp với hội đương đại, nên được đông đảo nhân dân hưởng ứng tham gia. Mỗi năm, tiếp đón hàng vạn lượt du khách hành hương về thăm viếng, tham gia các hoạt động văn hóa tâm linh. Mỏ Hạc Linh Từ thực sự là một địa chỉ hấp dẫn, thu hút du khách hành hương về xứ Nghệ. Mỏ Hạc Linh Từ là ngôi đền thờ mẫu tứ phủ với các vị phúc thần như Tam Tòa Quốc Mẫu, Tứ Phủ Quy Hoàng, Tứ Vị Vua Bà, Công Đồng, Kiều Trần, Thập Nhị Tiên Cô, Miếu Thánh Cậu, Miếu Thánh Cô. Nhưng vị thần được thờ chính, linh hồn của Mỏ Hạc Linh Từ là Quan Hoàng Mười. Ông Hoàng Mười là ai? Đến nay vẫn chưa được các nhà nghiên cứu văn hóa dân gian ở xứ Nghệ làm sáng tỏ. Ông là Nguyễn Duy Lạc, người ở Xuân Am, làng Âm Công Cổ, hay Hoàng Mười là tri huyện Phủ Giày, như thần tích đền Củi ở Hà Tĩnh. Ông thuộc dòng họ Hoàng, tên Mười ở trần thế, hay hoàng tử thứ 10, con của vua Long Thần Bát Hải Đại Vương, như lời lưu truyền trong dân gian. Là nhân vật lịch sử có thật hay là nhân vật huyền thoại? Đó là câu hỏi được đặt ra từ lâu đối với nhiều người, nhất là những người quan tâm đến đạo mẫu ở Việt Nam. Theo truyền thuyết, đạo mẫu là một tín ngưỡng dân gian của người Việt. Nó xuất phát từ quan niệm 4 miền vũ trụ, trời, đất, núi, sông của người dân trồng lúa nước. 4 miền vũ trụ này có ảnh hưởng và tác động trực tiếp đến đời sống con người. Ở mỗi miền có một bà mẹ, hay còn gọi là thánh mẫu cai quản, nhân dân gọi là mẫu. Người mẹ ở vùng trời gọi là mẫu thượng thiên, cai quản thiên phủ. Mẹ ở vùng đất đai và sinh linh vạn vật là mẫu địa tiên, với hóa thân là mẫu Liễu Hạnh, cai quản địa phủ.
anh Trần Bảo Tân đã thay mặt tất cả đoàn dâng nén tâm hương và đọc tên các quý vị thành viên tham gia chuyến hành hương, cầu nguyện mọi sự may mắn cho toàn thể mọi người. Tháng 8 tiệc cha, tháng 3 tiệc mẹ. Hôm nay ngày 16 tháng 4 năm Giáp Ngọ là ngày kim niên kim nguyệt cát nhật đương thời. Bản hội thành phố Nam Định chúng con hành hương tham quan chiêm bái miền Trung, đi qua thăm vấn đền Củi thờ Đức Thánh Ông Hoàng Mười. Con sám hối con lại Hoàng chứng tâm chứng quả chứng cả lòng thành cho anh chị em chúng con, gồm 1. Trần Thanh Tuấn 83 hàng cấp, 2. Hoàng Dinh 196 Nguyễn Du, 3. Trần Thị Thìn số 1 ngõ 158 Kim Giang Hà Nội, 4. Trần Thị Phúc ngõ Thổ Quan Khâm Thiên Hà Nội, 5. Lã Thị Nga 76 Minh Khai, 6. Lã Thị Lý 449 Trần Hưng Đạo, 7. Trần Thị Ngoan 11 trên 45 Hàng Thao, 8. Trần Văn Quế 28 Hàng Thuyên, 9. Vũ Đức Điệp 159 Nguyễn Hiền, 10. Đỗ Thị Huê 159 Nguyễn Hiền, 11. Vũ Thị Thu xóm 14 xã Xuân Thượng Xuân Trường Nam Định, 12. Vũ Thị Khuê xóm 11 xã Xuân Trường Nam Định, 13. Nguyễn Văn Hùng 76 hàng cấp, 14. Trần Thị Tuyết Mai 76 hàng cấp, 15. Trần Bảo Thái 83 hàng cấp, 16. Vũ Mạnh Tuyên 159 Nguyễn Hiền, 17. Nguyễn Thị Tân 196 Nguyễn Du, 18. Hà Thị Oanh 196 Nguyễn Du, 19. Hoàng Văn Hiền 5 trên 13 Vị Xuyên, 20. Hoàng Thị Lụa 4 trên 13 Vị Xuyên, 21. Nguyễn Tiến Liền xóm 3 Nam Nghĩa, 22. Phạm Thị Nga 36 trên 36 trên 351 Mỹ Nam Hà Nội, 23. Trần Bảo Tân 83 hàng cấp, 24. Trần Thị Lạc 18 đường Công Viên, 25. Cao Đình Khoa 11 trên 17 Nguyễn Du, 26. Bùi Thanh Nghị 85 Thành Trung, 27. Lưu Minh Thắng đường Kênh, 28. Hoàng Thị Là đường Kênh, 29. Trần Thị Thu 71 ngõ 82 Vị Xuyên, 30. Trần Văn Bình 129 Nguyễn Du, 31. Vũ Thị Lam 34 trên 25 trên 111 Mạc Thị Bưởi, 32. Bùi Thị Lam 267 Trần Thái Tông, 33. Nguyễn Thị Giang 251 Trần Thái Tông. Con lạy Hoàng chứng tâm cho anh chị em chúng con đến tham quan chiêm bái đền Hoàng, cho chúng con đi đến nơi về đến chốn. Xin cho chúng con già mạnh khỏe, trẻ bình an, tăng phúc tăng lộc, tăng thọ tăng tài, cầu phúc phúc lai, cầu tai tai tán, cầu tài tài tăng. Con lạy Hoàng cải hung thành cát, cải hậu vi tường, Hoàng thất lời kêu tiếng sống của chúng con. Nam mô Di Đà Phật. Đền mình là vào được. Đường từ đây vào trong là hết xấu rồi. Thưa quý vị, những chuyến hành hương trước chúng ta đến đền Củi vào ban đêm, nhưng lần này chúng ta vào ban ngày nên được ngắm những phong cảnh sơn thủy hữu tình ở đền Quan Hoàng. Xin mời anh Xuân Bắc tiếp tục giới thiệu những phong tục tập quán của các địa danh trong khúc ruột miền Trung của chúng ta. Theo truyền thuyết, đạo mẫu là một tín ngưỡng dân gian của người Việt. Nó xuất phát từ quan niệm 4 miền vũ trụ, trời, đất, núi, sông của người dân trồng lúa nước. 4 miền vũ trụ này có ảnh hưởng và tác động trực tiếp đến đời sống con người. Ở mỗi miền có một bà mẹ, hay còn gọi là thánh mẫu cai quản, nhân dân gọi là mẫu. Người mẹ ở vùng trời gọi là mẫu thượng thiên, cai quản thiên phủ. Mẹ ở vùng đất đai và sinh linh vạn vật là mẫu địa tiên, với hóa thân là mẫu liễu hạnh, cai quản địa phủ. Mẹ ở vùng rừng núi gọi là mẫu thượng ngàn, cai quản nhạc phủ. Mẹ ở vùng sông biển được gọi là mẫu thoại cung, cai quản thủy phủ. Do đó đạo mẫu Việt Nam còn được gọi là đạo tứ phủ. Trong tứ phủ, mẫu liễu hạnh xuất hiện khá muộn, nhưng nhanh chóng trở thành vị thần chủ của đạo mẫu và được tôn vinh hơn các vị thần khác. Các ngôi đền mẫu từ miền Bắc đến miền Trung đều thờ liễu hạnh công chúa. Ngay như mỏ Hạc Linh Từ ở xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An,
hay Thánh Mẫu Linh Từ, còn gọi là đền Củi, ở xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, đều thờ tứ vị thánh nương, nhưng lại được nhân dân trong vùng coi là đền thờ ông Hoàng Mười. Tuy ông chỉ là một trong ngũ vị hoàng tử cùng các thánh thần, nhân thần được phối thờ trong đền. Ông Hoàng Mười là ai? Đó là những con người tài cá, chí cao, được là Ngọc Hoàng người sai xuống cho để trần gian, để giúp đỡ trần gian, để trừ tà, để ban lộc, ban phước, trừ hại cho nhân dân. Ông Hoàng Mười là con thứ 10 của đức vua Bát Hải Động Đình. Ông giáng trần để giúp dân phù đời. Là một người văn võ toàn tài, có công dựng nền thịnh trị, ổn định cuộc sống cho nhân dân quanh vùng. Ông luôn quan tâm, gần gũi, giúp đỡ những người dân lao động nghèo khó. Khi hạ giới, ông là hóa thân của các vị tướng tài và đức độ ra sức giúp dân, giúp nước, chống giặc ngoại xâm. Đó là những nhân vật lịch sử của đất nước, có nhiều công trạng, được nhân dân xứ Nghệ tôn vinh là Đức Thánh Minh. Không chỉ là hiện thân ở Lê Khôi, mà còn là hiện thân ở Lý Nhật Quang, Nguyễn Duy Lạc, Nguyễn Duy Nhân, và nhiều nhất là câu chuyện ông Mười giáng sinh thành Nguyễn Xí, một tướng giỏi dưới thời vua Lê Thái Tổ, có công giúp vua dẹp giặc Minh, sau được giao cho trấn giữ đất Nghệ An, Hà Tĩnh. Tại đây, ông luôn một lòng chăm lo đến đời sống của nhân dân. Truyện kể rằng, có một lần xảy ra cơn cuồng phong làm đổ hết nhà cửa. Ông liền sai quân lên rừng đốn gỗ về làm nhà cho dân, rồi mở kho lương cứu tế. Trong một lần đi thuyền trên sông, đến đoạn chân núi Hồng Lĩnh, thì có đợt phong ba nổi lên, nhấn chìm thuyền của ông, và ông đã hóa ngay trên dòng sông Lam. Trong khi mọi người đang thương tiếc cử hành tang lễ, thì trời quang đãng nổi áng mây vàng. Bỗng thấy thi thể của ông nổi trên mặt nước, nhẹ tựa như không, sắc mặt vẫn hồng hào tươi tắn, như người đang nằm ngủ. Khi vào đến bờ, đột nhiên đất xung quanh ùn ùn bọc kín thi thể của ông. Lúc đó trên trời bỗng nổi mây ngũ sắc, kết thành hình xích mã, và có các thiên binh thiên tướng xuống để rước ông về trời. Sau này khi hiển ứng, ông được giao trấn thủ đất Nghệ Tĩnh, ngự trong phủ Nghệ An. Nhân dân suy tôn ông là Quan Hoàng Mười. Cũng ở mỏ Hạc Linh Từ lại có truyền thuyết cho rằng Quan Hoàng Mười hiện thân vào Nguyễn Duy Lạc, quê ở làng Xuân Am, tổng Yên Đổ, phủ Hưng Nguyên xưa, nay là xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An. Theo gia phả họ Nguyễn tại thôn Xuân Am, thì Nguyễn Duy Lạc sinh năm Mậu Ngọ và mất ngày 12 tháng 2 năm Kỷ Mão, có công giúp làng 100 quan tiền, 2 mẫu ruộng, nên được thờ cúng trong đền. Nguyễn Duy Lạc là một vị tướng tài có công lớn trong cuộc khởi nghĩa Lam Sơn. Trong một trận quyết chiến, ông bị thương nặng, chỉ kịp phi ngựa về đến quê nhà thì mất. Nhà vua thương tiếc ban tặng cho ông 4 câu thơ: Đế thích long chương khai thái vận, thiên sinh thần võ rực hồng đồ. Sinh bất hư sinh, sinh nghĩa đảm, tử thủy vô tử, tử trung can. Tạm dịch: vua tặng sắc phong mừng vận đẹp, trời sinh tướng giỏi giúp non sông. Sống chẳng sống thừa lòng nghĩa dũng, chết mà không chết dạ can trường. Triều đình sắc phong cho ngài là vị quốc công. Người cha là Nguyễn Phúc Tâm được sắc phong Phúc Quốc công, còn người con cả Nguyễn Duy Nhân cũng được phong đặc tiến hộ quốc thượng tướng quân. Ngày nay ngôi mộ nằm trong khuôn viên khu đền, cùng với những nhân thần được dân gian coi là hiện thân ông Hoàng Mười được thờ trong đền, càng tăng thêm vẻ linh thiêng cho ngôi đền. Và nhân dân từ miền Bắc đến miền Trung coi ngôi đền này
là nơi thờ tự chính của quan Hoàng Mười. Trong bài viết của Doanh Duy Cường, giáo sư, nhà nghiên cứu văn hóa dân gian Võ Ngọc Khánh đã nhận xét: ông Hoàng Mười là nhân vật huyền thoại nhưng lại gần gũi thân quen và được nhân dân quý trọng tôn sùng vì ông rất hợp với tâm lý và phong cách xứ Nghệ. Con người đáng trân trọng, có trí nam nhi, phải là anh hùng ngang dọc, phải có văn võ, có trí, có dũng. Con người phải biết lo lắng cho cuộc sống bình an của dân chúng, phải biết vì dân, vì đời. Nhưng con người ấy phải là con người không ham danh lợi, biết yêu thiên nhiên, thích văn chương, yêu phong nguyệt. Hơn thế nữa, nếu là con người xứ Nghệ thì phải rất tình tứ, biết say cái đẹp, biết đến với tình yêu như Nguyễn Du, Nguyễn Công Trứ. Lại phải có đôi nét phóng khoáng nghịch ngợm của Hồ Xuân Hương. Những đức tính ấy, phong cách ấy trong ngũ vị vương quan, thập vị hoàng tử, thập nhị tiên cô được vọng thờ trong đền đều không ai có đầy đủ như ông Hoàng Mười. Do đó, ông Hoàng Mười là vị thần được thờ chính, là linh hồn của mỏ Hạc Linh Tử. Và bây giờ xin mời anh Vĩnh Nghiêm tiếp tục giới thiệu tới quý vị. Đi đền ông Hoàng Mười, nơi thờ Đức Thánh Hoàng Mười, người đã có công dẹp giặc khai khẩn đất hoang, được nhân dân tôn vinh là Thượng Đẳng Thần. Qua cầu Bến Thủy tới đất Hà Tĩnh, chúng tôi tới chiêm bái ngôi đền linh thiêng thờ quan Hoàng Mười. Ai vô Nghệ Tĩnh thì vô. Qua cầu Bến Thủy tới thành đô quan Hoàng Mười. Lúc này đã là 12 giờ trưa. Chúng tôi tới chiêm bái sau khi ăn cơm trưa tại nhà hàng Huế. Nhớ biển rộng mà quê ta, những cánh đồng muối trắng, tình ý sâu mình nghĩa nặng, biển ta lại nhớ rừng, nên chi giữa đông bằng mà gió ngàn bay về tìm mong vang sông cổ. Bom rơi đường hiên ngang vượt qua đường hoa suối, thêm bao nhiêu con đường đưa tuổi hai người. Ai hôm nay ra khơi buông lửa mà nhìn chi mãi con tàu vào bờ, nhìn bên càng lại nhớ ngày xưa. Sao đứng đợi cả cuộc đời vì ngày hôm nay lên trang sách mới. Trâu ơi theo bầy ta về đông cỏ mênh mông, đắp hồ đầy để điện đưa nhanh dòng nước tới. Lúa trên đồng lúa lại thêm thị xã Hà Tĩnh chưa đầy 20 km về phía tây nam. Kẻ Gỗ, cái tên dân dã được sinh thành từ thuở xa xưa làng Việt Cổ, xã Mỹ Duệ, ngày nay thuộc xã Cẩm Mỹ, Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh. Kẻ Gỗ xưa nằm dọc theo hai bờ sông Rào Cái. Con sông này là nơi hội tụ của nhiều con suối, con khe từ dãy Trường Sơn đổ về. Từ những năm đầu thế kỷ 20, người Pháp đã nghĩ đến việc đắp đập chế ngự dòng sông này nhưng chưa thực hiện được. Cho đến ngày 26 tháng 3 năm 1976, khi đất nước đã thống nhất, công trình Hồ Kẻ Gỗ mới được khởi công
và sau 11 tháng 6 ngày, công trình được bắt đầu đưa vào sử dụng. Đây là công trình đài thủy nông với trữ lượng 350 triệu mét khối nước, tưới cho gần 17.000 hecta lúa mùa, vùng đất thuộc huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, thị xã Hà Tĩnh và phía bắc huyện Kỳ Anh. Thưa quý vị và các bạn, với diện tích gần 50.000 hecta trải dài trên 4 huyện Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, Hương Khê và Thạch Hà, Hồ Cái Gỗ được biết đến như một khu bảo tồn thiên nhiên hấp dẫn với du khách khi đến với Hà Tĩnh. Len lỏi giữa các triền núi, Cái Gỗ như chiếc gương khổng lồ soi bóng những dãy núi, những rừng cây ngút ngàn. Sau gần 2 giờ đồng hồ đi thuyền máy dọc theo lòng hồ Cái Gỗ, chúng tôi đến thăm con đường 22 huyền thoại và sân bay dã chiến Libya trong những năm tháng chiến tranh. Ít ai biết được, hồ Cái Gỗ ôm trọn trong lòng những di tích của một thời bom đạn, những trận đánh B-52 tàn khốc và sự hy sinh xương máu của những chiến sĩ ngày đêm xây dựng, bảo vệ tuyến đường huyết mạch, thông xe vào tiền tuyến. Màu xanh cây cỏ đã xóa đi những vết tích chiến tranh. Bây giờ vùng đất này là điểm dừng chân không thể thiếu của du khách trong hành trình khám phá hồ Cái Gỗ. Với diện tích rộng lớn chập trùng giữa rừng núi và sông nước, khí hậu vùng Cái Gỗ quanh năm mát mẻ. Điều lý thú là từ trên du thuyền bơi trên mặt hồ nước trong veo, du khách có thể chiêm ngưỡng và tận hưởng được cái đẹp, cái nên thơ của sự giao hòa, của mênh mông nước và bạt ngàn rừng. Hồ Cái Gỗ góp phần quan trọng cải tạo môi trường sinh thái, cảnh quan thiên nhiên của cả một vùng rộng lớn, đã trở thành một khu bảo tồn thiên nhiên có giá trị, một điểm du lịch sinh thái lý thú. Bao quanh hồ là rừng núi, có 11.811 ha rừng tự nhiên, 261 ha rừng trồng. Rừng ở đây có trên 40 họ, 300 loài thân gỗ và nhiều động vật quý hiếm. Trong bản chúng tôi, mặc dù có nhiều vị tuổi cao như bà Lạc, ông Dinh, ông Liền và một số bà tận Xuân Thượng, Xuân Trường, bà Thìn ở Hà Nội đã không quản gì hành trình xa xôi để tham dự chuyến đi. Điều đó thật đáng quý, đáng trân trọng. Tất cả đã làm nên một chuyến đi thành công tốt đẹp. Đoàn hành hương chúng tôi đang đến đất Hà Tĩnh. Hà Tĩnh với diện tích 6.053 km², dân số 1.269 người. Tỉnh lỵ gồm có thị xã Hà Tĩnh, các huyện thị xã Hồng Lĩnh, Hương Sơn, Đức Thọ, Nghi Xuân, Can Lộc, Hương Khê, Thạch Hà, Cẩm Xuyên và Kỳ Anh. Hà Tĩnh là một tỉnh ở dải đất miền Trung, nằm trong vùng du lịch Bắc Trung Bộ. Phía Bắc giáp tỉnh Nghệ An, phía Nam giáp tỉnh Quảng Bình, phía Đông giáp Biển Đông và phía Tây giáp Lào. Địa hình đa dạng, chủ yếu là đồi núi. Đồng bằng chỉ là một dải đất hẹp ở ven biển và xung quanh các trục đường quốc lộ. Hà Tĩnh có tới 14 con sông lớn nhỏ và nhiều hồ nước. Với một bờ biển dài 137 km, quốc lộ 1A chạy qua tỉnh. Tỉnh có cửa khẩu Kẹo Nưa, thuận tiện cho việc giao lưu với các nước Lào, Thái Lan. Cố Tổng Bí thư Lê Duẩn trong thời kỳ Hà Tĩnh triển khai xây dựng công trình đài thủy nông Cái Gỗ. Với cương vị của mình, đã có nhiều quyết sách giúp đỡ Hà Tĩnh đẩy nhanh tiến độ, sớm hoàn thành công trình. Đền thờ là sự tri ân của các thế hệ Hà Tĩnh với Cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, đồng thời là địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ, là nơi tâm linh của khách du lịch khi về vùng đất cách mạng này. Cái Gỗ mang nặng ân tình với những người con đi xa, cũng như để lại những ấn tượng đẹp cho ai một lần đến thăm. Hiếm có tỉnh nào mà suốt chiều dài bờ biển từ đầu đến cuối tỉnh, huyện nào cũng có những bãi biển đẹp như ở Hà Tĩnh. Những bãi tắm này nhìn chung còn hoang sơ và đều có bãi thoại, nước trong, cát mịn, có điều kiện thuận lợi để biến thành những bãi tắm du lịch hấp dẫn.
Thưa quý vị và các bạn, sáng dậy sớm ra bờ biển, có thể thấy hàng chục các thuyền đánh cá trở về vội vã, mang theo những sản vật ở biển cho kịp phiên chợ sáng. Người dân Thiên Cầm hồn hậu chịu thương chịu khó, quanh năm trung thành với biển. Biển không chỉ là nguồn nuôi sống họ, mà từ lâu biển đã trở thành người bạn tri ân của người dân Thiên Cầm. Trước khi khám phá vẻ đẹp của bãi biển Thiên Cầm, khách du lịch có thể thuê xe điện để đi thăm làng Nhường Bàng, là tên làng xưa, xã xưa, nay là xã Cẩm Nhường, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, nằm ở phía nam núi Thiên Cầm, phía bắc cửa Nhường. Đây là làng cá nổi tiếng, đã hơn 500 năm tuổi. Dân ở đây không chỉ có tài ra khơi vào lồng, đánh cá giỏi, mà còn có nghề chế biến mắm ruốc nổi tiếng. Trong đoàn chúng tôi, mặc dù có nhiều vị tuổi cao như bà Lạc, ông Dinh, ông Liền và một số bà tận Xuân Thượng, Xuân Trường, bà Thìn ở Hà Nội, đã không quản gì hành trình xa xôi để tham dự chuyến đi. Điều đó thật đáng quý, đáng trân trọng. Tất cả đã làm nên một chuyến đi thành công tốt đẹp. Thăm lại Huế Thương. Trong bộ phim ghi lại những kỷ niệm của chúng tôi khi du lịch miền Trung này mang tên Thăm lại Huế Thương. Bởi vì trong đoàn chúng tôi có những con người đã từng đến mảnh đất này, cũng đã có những người chưa biết đến. Nhưng sau chuyến hành hương này thì chắc chắn một điều, ai cũng sẽ mong trở lại Huế. Mời quý vị hãy cùng chúng tôi thử đến một lần với Huế để được cảm nhận không gian trầm mặc ở cố đô, để hiểu vì sao Huế quyến rũ đến thế. Chúng ta hãy cứ đến vùng đất cố đô là sẽ hiểu và thấy được những nét văn hóa đặc sắc. Nào, chúng ta hãy cùng lên đường cùng chúng tôi. Với các tiềm năng lợi thế về du lịch sinh thái cũng như du lịch biển, Hà Tĩnh thực sự có cơ hội để phát triển du lịch mạnh mẽ. Nếu được khai thác một cách hợp lý và hiệu quả, thì đây là một nguồn lợi to lớn trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội để Hà Tĩnh phát triển một cách bền vững. Qua đỉnh đèo ngang bóng xe tàng, có cây chèn đá lá chèn lom khom dưới núi tiều vài chú lác đác bên sông giờ mấy nhà nhớ nước đau lòng con quốc quốc thương nhà mỏi miệng cái ra
sao quê hương chúng ta nhiều ngói mới, rằng có đắng cay nên trừ mới có ngọt bùi. Nếu ai hỏi vì sao quê hương chúng ta đồng lúa tốt, có nhớ những ngày cơ cực tối tăm ngày xưa. Quảng Bình bao mến thương, đã 10 năm rồi quê ta bao đổi thay rồi. Từ biên xa đến rừng núi xa, xanh tươi bốn mùa rộn vang tiếng hò khoan lệ thủy. Trên dòng sông Kiên Giang dạt dào tiếng một. Đoàn hành hương chúng tôi đang đi qua tỉnh Quảng Bình. Tỉnh Quảng Bình với diện tích 7.984 km² và dân số 793,863 nghìn người. Với tỉnh lỵ là thị xã Đồng Hới, các huyện Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Trạch, Bố Trạch, Quảng Ninh, Lệ Thủy. Các dân tộc sinh sống trên đất Quảng Bình gồm có dân tộc Kinh, dân tộc Vân Kiều, dân tộc Chút, dân tộc Lào và các dân tộc khác. Quảng Bình là một tỉnh thuộc miền Trung, phía Bắc giáp với tỉnh Hà Tĩnh, phía Đông giáp Biển Đông, phía Tây giáp Lào, phía Nam giáp với tỉnh Quảng Trị. Địa hình tương đối phức tạp, núi rừng sát biển tạo thành độ dốc cao dần từ đông sang tây, đồng bằng nhỏ hẹp, chủ yếu tập trung theo bờ hai sông chính. Quảng Bình có rất nhiều sông ngòi, bờ biển dài 116 km. Khí hậu mang tính chất nhiệt đới gió mùa, chia làm hai mùa rõ rệt là mùa khô và mùa mưa. Nhiệt độ trung bình trong một năm từ 25 đến 26 độ C. Giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy đều rất thuận lợi. Đặc biệt ở Quảng Bình có rất nhiều các làn điệu dân ca khác nhau. Hát sim là hình thức hát đối nam nữ của người Bờ U và Vân Kiều. Người Chút có làn điệu dân ca cờ nung, cờ nênh. Theo truyền thuyết và chuyện cổ dân gian dồi dào cùng nhiều đề tài khác nhau. Nhiều lễ hội gắn với cuộc sống sông nước như lễ hội cầu mùa, lễ cầu ngư, v.v. Chiều ngày 16 tháng 5, đoàn chúng tôi từ thành phố Nam Định qua tỉnh Ninh Bình, xuôi theo quốc lộ 1A qua thành phố Vinh, qua thành phố Hà Tĩnh, men theo đường Trường Sơn đến Vũng Chùa, viếng mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp. Mới hơn 4 giờ mà nơi đây đã nhộn nhịp vào ra những chuyến ô tô lớn, nhỏ mang biển số kiểm soát của nhiều tỉnh, thành, ngành. Giờ đây, lúc 4 giờ 20, đoàn chúng tôi đã có mặt ở Vũng Chùa, đảo Yến, nơi quê hương đã đón người con ưu tú của đất Quảng Bình về yên giấc ngàn thu trong lòng đất mẹ. Cảnh vật nơi đây thật yên bình, sóng biển rì rào, cây cối xanh tươi, trời mây êm ả, hòa cùng vào dòng người trên khắp mọi miền đất nước. Khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp nằm phía trên chân núi, lưng tựa vào dãy núi Thọ Hùng, xa là đảo Yến. Với địa thế Vũng Chùa, đảo Yến thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, Quảng Bình, mang vẻ đẹp hoang sơ, tĩnh lặng tạo ra cho mọi người đến viếng mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp cảm giác yên bình. Từng đoàn người từ từ di chuyển đến mộ đại tướng, tay nâng niu những bó hoa cúc vàng rực, chờ đợi đến lượt mình được dâng bó hoa tươi vào thành kính, thắp nén nhang cho đại tướng. Từng ánh mắt nghẹn ngào xúc động, không ai bảo ai nhưng tất cả đều lặng lẽ nghiêng mình kính cẩn. Nhìn dòng người trang nghiêm đứng trước vong linh của đại tướng, một cảm giác rất thiêng liêng dâng lên. Chúng tôi cảm thấy vinh dự khi được viếng đại tướng, người đã dành trọn cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc, độc lập tự do của dân tộc. Là người con sống trong thời bình, có cuộc sống yên lành, chỉ biết đến lịch sử hào hùng qua lời kể của thầy cô, biết đến công lao to lớn của các vị anh hùng dân tộc trong cuộc bảo vệ Tổ quốc. Qua tài liệu sách báo, được một lần đến thăm nơi an nghỉ của đại tướng Võ Nguyên Giáp, được vinh dự dâng lên người một nén nhang. Những người con của vùng đất thành Nam chúng tôi xa xôi rất bồi hồi xúc động, thắp nén hương thơm kính cẩn cúi đầu mặc niệm trước anh linh đại tướng. Chúng tôi không nén được xúc động, ai cũng muốn lưu lại lâu hơn.
để bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn, lòng thành kính đối với bậc vĩ nhân mà tên tuổi người sáng mãi cùng lịch sử dân tộc Việt Nam. Chi tiết xin mời quý vị xem tại website http://tân-hồng-thái 165 hàng cấp.webnorden.vn. Mời quý vị đón xem phần tiếp theo.